3 cái nguy hiểm mà nó tiềm ẩn ở trong cái không gian sống và giải pháp dành cho 3 cái nguy hiểm đó. Không để ý đến cái mối nguy tiềm tàng này, về lâu dài có thể cái tính cách của chúng ta nó cũng sẽ bị thay đổi. Nguy hiểm tiềm tàng thứ 3 ai cũng biết nhưng không ai thực sự đưa ra một cái giải pháp triệt để, đặc biệt là trong mảng nhà ở. Cái nơi mà nó public sẽ được giải quyết nhanh. Tuy nhiên, đụng tới nhà dân và đặc biệt là nhà dưới mặt đất ở trong hẻm nhỏ, nó sẽ xảy ra những lúc mà các bạn không bao giờ ngờ tới. Cái hậu quả cuối cùng sẽ rất là đáng tiếc. Mọi người nhớ cùng với Jess theo dõi nha, vì đây là một trong những video rất quan trọng. Chào tất cả mọi người, mình là Jess và các bạn đang theo dõi Cat Studio Channel. Đây là kênh chúng tôi chia sẻ những kiến thức về kiến trúc nội thất, kinh nghiệm làm nhà và sửa nhà. Mọi nội dung đều được đúc kết từ kinh nghiệm thiết kế và thi công rất nhiều tổ ấm của Cat Studio dựa trên nguyên tắc về tâm lý học trong không gian. Chi tiết liên hệ Cat Studio Jess để ở trên màn hình hoặc bên dưới description. Video mới sẽ được lên sóng hàng tuần vào 8 giờ tối thứ 6 hoặc là Chủ nhật. Mọi người đừng quên bấm đăng ký giùm Jess và bấm vào cái chuông kế bên nữa để không bỏ lỡ bất kỳ một video nào của tụi mình nha. Tụi mình quan điểm rằng nhà ở phải mang tính bền vững. Và để đáp ứng được cái sự bền vững đó, nó phải là tổng hòa của rất nhiều yếu tố khác nhau, từ tâm lý cho tới vật lý và các yếu tố về văn hóa. 3 yếu tố đó chính là 3 thứ mà chúng tôi theo đuổi trong suốt quá trình làm việc của mình. Clip ngày hôm nay Jess sẽ đặc biệt nói về cái yếu tố vật lý. Trong cái yếu tố vật lý nó có 2 mảng chính. Thứ nhất là sức khỏe về thể chất của con người sống trong môi trường sống. Và cái thứ hai đó là sự an toàn của họ. Jess sẽ tập trung vào cái tính an toàn của một ngôi nhà. Cái an toàn hôm nay Jess sẽ không nhắc tới cái chuyện là chúng ta phải đặt cái chuông báo động ra làm sao, rồi cửa nẻo ra sao để chống trộm vân vân. Jess không nói tới những cái thứ mà hiện diện trước mặt như vậy. Jess sẽ nói về một cái thứ rất là vô hình mà hầu như không ai nhắc tới trong mảng nhà ở dân dụng, nhưng mà lại cực kỳ quan trọng. Cuộc sống của chúng ta nó sẽ luôn có những cái thứ rất quan trọng, nhưng mà chúng ta nếu không làm ngay thì chúng ta cũng chẳng bị sao cả. Và chính vì như vậy chúng ta sẽ bỏ qua nó một cách rất dễ dàng. Chẳng hạn như các bạn có thể không tập thể dục trong một thời gian dài mà vẫn không bị làm sao cả. Đó là lý do mà chúng ta sẽ ngưng tập thể dục, vì nó chưa có đem lại cái hậu quả ngay lập tức cho đến khi chúng ta bị bệnh, chúng ta dễ té hay là chúng ta không thể nào làm những việc nặng chẳng hạn. Jess sẽ nói về 3 cái nguy hiểm mà nó tiềm ẩn ở trong cái không gian sống và giải pháp dành cho 3 cái nguy hiểm đó. Mọi người nhớ cùng với Jess theo dõi nha, vì đây là một trong những video rất quan trọng. Cái nguy hiểm tiềm ẩn đầu tiên Jess muốn nói, và Jess cực kỳ nhấn mạnh cái nguy hiểm này bởi vì chúng ta đang sống ở trong một cái nơi mà cực kỳ nhiều tiếng ồn. Cách đây mấy tháng thì Jess có một cái chuyến đi qua Bắc Âu. Mình đã ở trên Greenland một thời gian. Thì Jess rất là bất ngờ bởi một điều, đó là khi mà Jess ngước lên nhìn trên trần nhà, họ luôn có những cái trần nhà tiêu âm. Lúc đó Jess mới thắc mắc là một cái nơi mà chỉ có vài chục ngàn dân cư thì thưa thớt, đất thì rộng, làm gì có tiếng ồn đâu mà phải tiêu âm dữ vậy. Và cái văn hóa khi mà trò chuyện cũng rất là nhỏ tiếng. Nó không có giống như châu Á đất chật người đông. Chúng ta nằm trong cái vòng tròn đông dân nhất thế giới đó, và chúng ta cần phải nói rất là lớn để cho người kia nghe. Ở trong một cái xã hội nhiều cái tiếng ồn như vậy mà ta không quan tâm tới những cái tác động mà tiếng ồn nó gây ra cho tâm lý chúng ta. Cái độ ô nhiễm tiếng ồn này, mọi người có thể thấy cái cụm từ này nó diễn ra liên tục ở trong các cái thành phố lớn. Và nếu như chúng ta không nghĩ rằng vấn đề này đủ quan trọng bằng các cái vấn đề đang hiện hữu khác của chúng ta, thì Jess tin là mình nên có một cái góc nhìn khác. Tiếng ồn á, nó không chỉ gây bực mình. Về mặt khoa học, nó sẽ là cái thứ bào mòn cái hệ thần kinh của mọi người. Cho nên là khi mà chúng ta không để ý đến cái mối nguy tiềm tàng này, về lâu dài có thể cái tính cách của chúng ta nó cũng sẽ bị thay đổi. Dễ gắt gỏng hơn, dễ stress hơn, khó giải quyết vấn đề hơn. Vô cùng nhiều những cái hành vi nhỏ nhỏ, và khi nó tích lũy đủ, nó sẽ làm thay đổi chúng ta. Rồi tất cả những cái thứ đó nó sẽ dẫn tới những cái vấn đề sức khỏe khác, và nó làm cho chúng ta không còn suy nghĩ minh định được trong các cái quyết định của mình. Vậy thì khi đó, từ cái nguyên nhân gốc rễ đó mà nó làm cho cuộc đời của chúng ta nó đi qua một cái hướng khác thì rất là đáng tiếc. Mà giải quyết cái vấn đề này thì không hề khó. Sau khi mà Jess liệt kê nốt 2 cái vấn đề còn lại, Jess sẽ đưa ra cho các bạn giải pháp. Cái vấn đề số 2 mà nó xảy ra ngày càng nhiều, đó là cái vấn đề về cảm giác ngộp. Cái ngộp này nó tới từ cái việc càng ngày chúng ta càng đóng cửa, mở máy lạnh. Càng đóng cửa thì không khí càng không lưu thông được. Ở trong cái series nhà cho người Việt, Jess đã nhấn mạnh cái vấn đề là nhà của chúng ta đã quen với cái việc không khí lưu thông qua lại. Vì đó chính là cái phù hợp nhất với lại khí hậu và cái mảnh đất của chúng ta ở hàng ngàn năm nay.
Khi mà xã hội bây giờ thay đổi và chúng ta càng ngày càng đóng cửa, nó sẽ tạo ra các cái hiệu ứng nhà kính ở chính bên trong cái nhà mình. Và càng ngày càng nhiều cửa kính nó sẽ hấp thụ nhiệt nữa. Vì vậy chúng ta càng giải quyết bằng cách mở máy lạnh. Cái hệ quả của nó đó là vừa tốn cái năng lượng làm mát cái căn phòng, vừa trap đóng gói tất cả những cái vi khuẩn hiện hữu ở trong cái căn phòng đó mà nó không thoát ra được. Càng triệt tiêu đi cái độ ẩm ở trong một cái căn phòng, khiến cho nó bị khô và khiến cho da dẻ và cái cổ họng của chúng ta dễ bị tổn thương. Đây là một cái vấn đề con gà quả trứng đó. Chính vì nóng cho nên là phải mở máy lạnh. Và mở máy lạnh thì chúng ta phải đóng cửa. Mà đóng cửa thì không khí ở trong đó nó không lưu thông được. Không phải Jess khuyên mọi người mở cửa ra cho nó thoáng. Tại vì khi mở cửa ra phải tắt máy lạnh, và tắt máy lạnh thì nó lại nóng. Cho nên giải pháp là chúng ta cần phải hạ nhiệt cái căn nhà bằng nhiều cách khác mà không phải sử dụng máy lạnh quá nhiều. Cái vấn đề nguy hiểm tiềm tàng thứ ba, cái thứ mà ai cũng biết, đó là rủi ro cháy nổ. Nhưng không ai thực sự đưa ra một cái giải pháp triệt để, đặc biệt là trong mảng nhà ở. Chúng ta có rất là nhiều các cái tiêu chuẩn phòng cháy chữa cháy rất là nghiêm khắc dành cho các cái tòa nhà, những cái nơi commercial. Nhưng mà riêng nhà ở thì Jess thấy là chúng ta hoàn toàn không có cái sự tập trung chú ý đủ để bảo vệ cái sự an toàn cho gia đình của chúng ta. Mỗi khi mà xảy ra cháy ở các cái tòa nhà hay các cái trung tâm thương mại hay những cái nơi mà nó public, thì cái việc chuông báo động, cái việc di tản mọi người và cái việc mà xe cứu hỏa tới đón nó trở thành một cái quy trình rất là nghiêm ngặt. Và phần lớn là các cái đám cháy nó sẽ được giải quyết nhanh. Tuy nhiên, đụng tới nhà dân và đặc biệt là nhà dưới mặt đất ở trong hẻm nhỏ, một khi mà xảy ra cháy thì cái hậu quả cuối cùng nó sẽ rất là đáng tiếc. Tại vì chúng ta không trang bị đủ cái kiến thức và các cái giải pháp để bảo vệ gia đình chúng ta khi xảy ra cháy. Nó sẽ xảy ra những lúc mà các bạn không bao giờ ngờ tới và rất thường xuyên là đang ngủ. Cho nên đây chính là cái thứ quan trọng mà không ai để ý mà Jess đã nhắc từ đầu clip. Giải pháp thiết kế dành cho 3 vấn đề này, Jess đã nói không biết bao nhiêu tập ở trong series âm học, rồi các cái series về kiến thức nội thất, những cái tập liên quan đến cháy nổ, những cái tập liên quan đến lưu thông không khí vân vân. Jess để mọi thứ ở đây hoặc bên dưới description, mọi người có thể lần lượt mọi người xem qua. Tuy nhiên, clip ngày hôm nay Jess sẽ nhắc tới một cái giải pháp nó mang cái tính cấu trúc cốt lõi. Có nghĩa là nó sẽ giúp cho các bạn xử lý các cái vấn đề ở cái đầu gốc, chứ không còn phải giải quyết những cái vấn đề ở ngọn nữa. Và cái giải pháp này nó sẽ giải quyết được 4 cái vấn đề: cách âm, tiêu âm, cách nhiệt, chống cháy. Đó là vật liệu từ bông sợi đá của Rockwool. Trong cái series âm học Jess cũng đã từng nhắc tới Rockwool rồi, nhưng mà Jess nói theo một cái câu từ mà dùng Rockwool là danh từ luôn. Tại vì đây là một trong những cái thương hiệu mà nó đã phổ biến quá rồi, tới nỗi ở nước ngoài thì các nhà thầu xây dựng hay các kỹ sư họ gọi là đi mua Rockwool đi luôn á, chứ họ không có nói là đi mua bông sợi đá đi nữa. Nó giống như người Việt mình gọi xe máy là xe Honda vậy đó. Cái thương hiệu nó lớn như vậy rồi cho nên nó chết thành cái tên thương hiệu luôn. Mặc dù là các bạn có thể lần đầu tiên nghe tới từ Rockwool, nhưng mà nó đã ở trên thị trường 85 năm ở Đan Mạch và 20 năm ở Việt Nam rồi, và cung cấp cái giải pháp này cho rất là nhiều các cái tòa nhà iconic, các cái dự án cao cấp với tiêu chuẩn khắt khe nhất. Và chắc chắn rằng bạn có thể sử dụng cái vật liệu này ở trong chính cái ngôi nhà cá nhân của mình. Thực ra thì việc design, thiết kế nội thất nó tới với người Việt mình cũng mới thôi. Thành ra là mọi người sẽ thường có cái xu hướng quan điểm là cái nhà sang trọng nó nằm ở những cái thứ hiện hữu trong nhà. Nhưng mà quan điểm của Cat Studio và Jess mọi người cũng biết, tụi mình rất quan trọng những thứ ẩn, những cái thứ vô hình, những cái gọi là kết cấu âm, mà đó chính là những thứ làm ra cái sự bền vững và trường tồn của một ngôi nhà. Ở đây Jess có một cái miếng sample bông sợi đá của Rockwool. Vì là Việt Nam mình không có quen với cái chất liệu này cho nên là Jess sẽ nói chi tiết hơn về nó một chút xíu để mọi người hiểu được cái tính chất của nó. Những cái mảng sợi đá nó xuất phát từ những cái đợt mà phun trào núi lửa, sau đó là các cái cơn bão đi qua nó để lại trên cái mặt đất những cái sợi đá giống như những cái sợi len vậy đó. Và tập đoàn Rockwool đã dùng chính cái chất liệu đó để nghiên cứu phát triển cái sản phẩm để cách nhiệt, cách âm và chống cháy trong suốt gần cả thế kỷ qua. Mọi người cũng biết để mà tiêu âm thì cái vật liệu bề mặt cần phải có những cái lỗ để âm thanh đi xuyên qua được. Cái cấu trúc của Rockwool tự nhiên nó đã hình thành rất là nhiều các cái khe hở. Âm thanh mà đi qua những cái lớp Rockwool nó sẽ dễ dàng nó bị bể gãy. Nó sẽ giúp cho cái căn nhà của chúng ta cách âm với ngoài đường rất là tốt. Ở trong những cái căn hộ mà chồng lên nhau á, thì thi thoảng chúng ta sẽ nghe được âm thanh của những cái căn nhà bên trên. Thì những cái vật liệu như vậy nó sẽ giảm đáng kể những cái sóng âm đến từ bên ngoài, thậm chí là bên trên căn nhà của mình. Ngoài ra thì đây chính là cái vật liệu mà có thể bọc đường ống nước. Đôi khi chúng ta sẽ nghe cái tiếng xả nước của cái căn bên cạnh hay là cái căn trên đầu mình á. Ở trong chính cái đường ống mà xả nước luôn, chúng ta nghe cái tiếng nước luôn.
Trong các tòa nhà cao tầng thì những cái đường ống từ trên xuống nó cũng sẽ nối thông nhau bởi những cái lỗ khoan sẵn. Vậy thì đây cũng là một cái giải pháp để chúng ta bịt hẳn cái khoảng trống đó và nó làm cách âm hoàn toàn cái tiếng nước đó, để đảm bảo rằng chúng ta sẽ không bị ảnh hưởng bởi tiếng ồn, bởi những cái tiếng mà nó rất là nhỏ mà chúng ta dễ dàng bị bỏ qua, nhưng đó chính là những cái thứ gây vi căng thẳng. Về vấn đề cách nhiệt và điều hòa nhiệt độ thì bông sợi đá cũng là cái giải pháp rất tuyệt vời để ngăn chặn cái sự truyền nhiệt từ bên ngoài vào trong nhà chúng ta. Chúng ta làm nhà đôi khi chúng ta sẽ thấy rất là nóng khi mà ở gần cái vách tường vào đúng cái giờ trưa hoặc là giờ chiều khi mà nắng nó chiếu vào đó. Ở gần cái bờ tường thôi là chúng ta đã cảm thấy cái nhiệt độ nó khác rồi, nó nóng lên. Vậy thì bức tường đó nếu như có Rockwool thì nó sẽ giảm đáng kể cái nhiệt độ đó và nó giữ cho cái mùa đông được ấm và mùa hè được mát. Và chính vì cái giải pháp này nó sẽ giúp chúng ta giảm tải cái việc sử dụng điều hòa. Khi đó chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta mở cửa, chúng ta đón những cái luồng khí vào nhà một cách thoải mái hơn, một cách chủ động hơn. Không khí trong nhà nó sẽ dễ chịu hơn hẳn và nó giải quyết tất cả các vấn đề liên quan tới nhiệt độ mà hồi nãy Jess có nói. Về cái vấn đề rủi ro cháy nổ, thông thường cái thương vong nó sẽ không tới từ lửa mà hầu hết nó sẽ tới từ việc bị nghẹt khói độc. Nhà hiện đại thông thường sẽ sử dụng rất là nhiều các cái vật liệu công nghiệp, nhựa composite hoặc các cái vật liệu giả chất liệu. Nên là khi mà xảy ra cháy nó sẽ ngay lập tức sản sinh ra cái khí độc cyanide hoặc là CO, và nó chỉ mất vài chục giây cho đến vài phút là chúng ta đã bị nghẹt thở, và đây chính là nguyên nhân hàng đầu gây ra thương vong ở trong nhà. Đến cái vấn đề chống cháy thì đây là giải pháp nổi bật nhất của Rockwool vì nó đến từ tự nhiên và nó được nung chảy từ đá bazan nguyên bản. Cái miếng này nè, nó có khả năng chịu nóng tới 1000 độ C. Vậy thì nếu như chúng ta có insulation ở trong tường và trần, những cái bông sợi đá này nó sẽ không có bắt lửa, không làm cháy lan và đặc biệt là không sinh khí độc. Đây có thể là cái lớp bảo vệ rất là đắc lực, sẽ có thêm thời gian để cho chúng ta có thể sơ tán kịp thời. Vị trí lắp đặt của Rockwool thì các bạn có thể lắp đặt ở trong tường, trần, tất cả mọi nơi bao bọc cái căn nhà của chúng ta. Và Rockwool cũng sẽ thi công lắp đặt cho các bạn luôn, tùy cái nhu cầu của mọi người mà họ sẽ tư vấn cho hợp lý. Quay lại với cái chủ đề chính của ngày hôm nay là về cái sự bền vững của một căn nhà, thì chắc chắn cái vật liệu đó nó phải tồn tại rất là lâu thì mới gọi là bền vững được. Cast Studio và Jess cũng nhắc đi nhắc lại những cái thứ mà nó nằm ở trong kết cấu âm là nó cần phải được đầu tư rất là xứng đáng, tại vì nó sẽ nằm trong đó rất lâu. Khi mà chúng ta cần phải sửa sang cái gì thì rất là mất công, cho nên ngay từ đầu khi mà làm những cái phần kết cấu âm thì chúng ta cần phải lưu ý đầu tư cho nó. Rockwool có tuổi thọ cực kỳ dài, nó có thể bằng cái tuổi thọ của căn nhà của mọi người hoặc thậm chí là 2-3 đời luôn. Cái vật liệu này đã được lắp đặt ở sân bay Copenhagen ở Đan Mạch đó mà vừa rồi Jess mới đi đó, 65 năm rồi. Và đến 2023-2024 vừa rồi, khi mà họ cải tạo lại cái sân bay này thì họ đã tiến hành thu hồi và kiểm tra lại các cái tấm bông sợi đá của Rockwool này, và cái kết quả cho thấy rằng tính cách nhiệt, chống cháy và cái tính cơ học của những cái miếng này nè, sau 65 năm nó vẫn còn nguyên vẹn. Kể ra cho mọi người một cái câu chuyện vui như vậy để mọi người thấy được cái tính an toàn mà người Bắc Âu họ đặt lên hàng đầu. Và nó không chỉ ở những cái nơi xa xôi, mọi người sẽ thấy được là nó được sử dụng ở sân bay hay các tòa nhà thì không thể được sử dụng ở chính ngôi nhà của mình là không phải. Thậm chí cái góc nhìn của Jess là ngược lại nữa. Tức là cái ngôi nhà của mình chính là cái nơi mà chúng ta dành cả 1/3 cuộc đời, là ít nhất ở trong chính căn nhà đó, nó là nơi nuôi dưỡng tâm hồn của chúng ta. Và cái sự an toàn của chúng ta cần phải đặt lên hàng đầu. Cho nên là Jess sẽ luôn lặp đi lặp lại các cái cụm từ như là bền vững, trường tồn, đầu tư vào những thứ như thế nào để đảm bảo rằng cái căn nhà đó sẽ có thể tồn tại qua nhiều thế hệ, chứ không chỉ là làm nhà lên rồi vài năm lại đập bỏ. Hy vọng video ngày hôm nay sẽ đem tới cho mọi người những cái góc nhìn mới mẻ hơn về một môi trường bền vững và an toàn cho gia đình mình. Jess xin cảm ơn Rockwool đã đồng hành cùng Cast Studio, mang tới cho khán giả rất là nhiều cái thông tin bổ ích ngày hôm nay. Chi tiết để liên hệ tới Rockwool Jess để ở trên màn hình hoặc bên dưới description. Xin chào tạm biệt mọi người và hẹn mọi người ở video clip tiếp theo.